chào toàn thể các bác. Hôm nay em làm clip này cho một anh Điệp Văn Thắng ở xã Tân Mộc, Lục Ngạn, Bắc Giang. Lấy một bộ đầu full mini gắn vào động cơ 143 và kèm theo đó là một cái bệ để anh ấy lắp ráp full. Bên cạnh đó thì anh ấy có mua đầy đủ dây hút, dây hồi và lọc rác. Đấy. Thì cái bộ đầu full mini này ấy, thì tất cả các ốc của nó đều là bằng inox và bằng đồng. Đấy. Khác với cái loại rẻ tiền ốc bình thường nha các bác. Đấy, với lại cái ở cái video em cũng có một cái video là để nhận biết hai loại này rồi. Đấy, thì bác nào muốn xem thì bác vào cái video đó để tìm hiểu giúp em nhé. Em cũng không nói bởi ở cái video này em chỉ kiểm hàng và test hàng cho bác ấy thôi, nên em không nói sâu về cái nhận biết hai loại đấy. Thì ở đây em có một cái động cơ 143. Thì em sẽ hướng dẫn các bác là về lắp ráp và cái động cơ như thế nào. Đấy, thì đây là cái động cơ 143 của em đã tháo cái bát côn bắp chuối ra sẵn rồi. Về các bác chỉ việc là lắp cái đầu áp lực này vào, vặn cho em 4 con ốc vào đây. Thì khi mà vặn xong rồi thì các bác tiến hành là giật thử cái dây giật nhá. Bởi vì là nhiều trường hợp là cái con ốc cũ của nó sẽ bị dài thì các bác phải đệm lên. Đấy, thì các bác vặn 4 con ốc vào đây. Đấy, và đây thì em kèm theo cho bác 4 cái con ốc đây rồi. Đấy, thì nó sẽ vừa tầm. Các bác vặn chặt siết lại xong ấy, thì các bác giật thử cái tay cái dây giật xem nó có bị mắc không. Nếu mà bị mắc thì các bác phải đệm lên. Đấy. Còn khi mà lắp ráp ấy thì ở dưới của cái đầu phun này em đã có gắn một cái giảm rung đây rồi. Thì các bác sẽ lắp vào cái lỗ. Ở đây em sẽ để 2 cái lỗ. Đấy, trong trường hợp các bác vừa cái lỗ nào thì các bác bắt vào cái lỗ đây cho em, đặt như thế này. Và cái đầu máy thì các bác sẽ đặt ở đây. Đấy. Đây, các bác sẽ đặt cái máy như thế này. Đấy. Em cầm một tay đâm ra nó hơi. Đấy. Và cái đầu phun thì các bác sẽ đặt như này. Đó. Ở đây em có để một cái thanh sắt. Thì các bác vặn nới này và đút cái thanh sắt để qua cái thanh cái đế này nha các bác. Đút cái thanh sắt đế qua và vặn siết chặt lại. Đó. Và đây là đầu hút này. Đấy. Đây là đầu hồi này. Đây là tay chỉnh áp này. Các bác điều chỉnh áp lực ở đây nhé. Và bác nào muốn gắn thêm cái đồng hồ áp ở đây, nguyên bản của nó thì nó không có, nhưng bác nào có nhu cầu muốn gắn thêm để mình biết được cái áp lực của mình phun bao nhiêu ấy, thì các bác báo lại cho em, thì em sẽ khoan và bắt cho bác một cái đồng hồ đây. Và tất cả các cái đầu phun này đều có một cái tem niêm phong ở đây nha các bác. Bác nào mà khi mua về sử dụng thì các bác vui lòng bóc cái tem niêm phong này ra, nếu không nó sẽ bị bí hơi và nó sẽ phì phớt. Và ở trên cái bộ đầu áp lực này thì nó có 2 cái núm bơm mỡ, bên này một cái và bên này một cái. Khi bác sử dụng một thời gian thì các bác vui lòng tra thêm mỡ và xoáy nó vào. Đấy. Mỗi một thời gian sử dụng các bác xoáy vào một vài gen để cho nó đẩy cái mỡ vào để bảo dưỡng 2 quả piston ở trong này cho nó bền máy. Đấy. Và ở bên đằng trước này thì nó có nhớt để bảo vệ cái tay biên. Đấy. Các bác khi sử dụng các bác cũng lưu ý giúp em là trong này nó có nhớt, nó không có nhiều lắm đâu. Các bác chú ý nếu mà nó cạn, khi mà sử dụng nó cạn thì các bác vặn nới cái núm cái con ốc ở trên này, các bác đổ thêm vào. Đấy, để chạy hoạt động cho nó hoàn hảo. Rồi, em xin chào các bác. Các bác nào muốn mua hàng thì hãy liên hệ qua số điện thoại là 0966
606 822 để tư vấn và mua hàng. Em xin chào các bác.